Căn phòng im lặng nhất thế giới. Chưa ai dám ở quá 1 tiếng. Chúng ta dễ dàng thấy đa số mọi người thường cảm thấy khó chịu, căng thẳng và bực bội, thậm chí là phát điên lên khi sống trong một thời gian dài tại một nơi quá ồn ào hay náo nhiệt của chốn đô thị. Vì thế, ngày nay chúng ta dường như có xu hướng tìm kiếm và di chuyển đến những nơi yên tĩnh và có một chút hòa bình để sinh sống và làm việc. Nhưng ngay cả một ý tưởng hợp lý như vậy cũng có thể đi quá xa. Người xưa có câu im lặng là vàng. Vậy bạn đã bao giờ tự hỏi nơi nào là nơi yên tĩnh nhất trên trái đất chưa? Và con người cảm thấy thế nào khi ở trong đó? Căn phòng im lặng trong tòa nhà 87 tại trụ sở Microsoft ở Redmond, Washington giữ kỷ lục Guinness Thế giới là phòng im lặng nhất hành tinh từ năm 2015 cho tới hiện nay. Im lặng đến mức thời gian lâu nhất mà chưa ai chịu được quá 1 tiếng. Rất ít người có thể sống sót trong căn phòng này trong một quãng thời gian dài, nhiều nhất là 1 tiếng. Sau vài phút, chúng ta sẽ bắt đầu nghe thấy nhịp tim của mình. Vài phút sau, chúng ta có thể nghe thấy tiếng xương kêu răng rắc và máu chảy khắp cơ thể. Như chúng ta đã biết, môi trường mà chúng ta cho là cực kỳ yên tĩnh thường to hơn ngưỡng nghe của con người, tức là khoảng 0 decibel. Chẳng hạn, một phòng đọc thư viện có thể lên tới khoảng 40 decibel. Trong phòng im lặng đến mức tiếng ồn xung quanh đo được thực sự là decibel âm, mức đo trung bình là âm 20,35 decibel. Mục đích của buồng cách âm không phải là để chúng ta không nghe thấy gì, mà là để loại bỏ mọi tiếng ồn bên ngoài, qua đó cho phép chúng ta nghe thấy âm thanh vô tận từ cơ thể mình. Chỉ khi chết cơ thể mới hoàn toàn im lặng. Người ta nói rằng bạn không thể đứng vững ở trong đó. Khi đèn bị tắt đi và không có một tiếng động nào xung quanh, bạn sẽ mất phương hướng, chóng mặt và buồn nôn. Một số người tin rằng họ có thể bị phát điên khi ở trong căn phòng này, bởi sự im lặng có thể cũng giống như một hình thức tra tấn. Khi không có âm thanh nào phát ra từ bên ngoài, thứ duy nhất bạn có thể nghe thấy là những âm thanh phát ra từ chính cơ thể bạn. Đó là tiếng sột soạt của quần áo, tiếng nuốt nước bọt, tiếng thở, nhịp tim đập và thậm chí cả tiếng máu chảy trong não bộ. Phải mất 2 năm để thiết kế không gian căn phòng đặc biệt này. Nó được tạo thành từ 6 lớp bê tông và thép, nó hơi tách biệt với tòa nhà xung quanh. Một dãy lò xo giảm rung được đặt bên dưới. Bên trong, các nêm bằng sợi thủy tinh được gắn trên sàn, trần và tường để phá sóng âm thanh trước khi chúng có cơ hội dội ngược trở lại phòng. Nhưng thật không may, hiện tại căn phòng này không mở cửa cho khách tham quan. Trong khi đó, một căn phòng cách âm khác đang hy vọng soán danh hiệu căn phòng yên tĩnh nhất thế giới được thiết kế bởi Steven G. Arfield và đặt tại Arfield Lab ở thành phố Minneapolis. Căn phòng đạt được phép đo hợp pháp là âm 24,9 decibel, mà trước đó căn phòng này cũng đã nắm giữ kỷ lục trước khi bị căn phòng ở Microsoft soán ngôi sau năm 2015. Arfield nói với tờ New York Times rằng ông đã nộp đơn yêu cầu căn phòng của mình đoạt lại danh hiệu và hiện chờ phản hồi từ tổ chức kỷ lục Guinness Thế giới. Đại diện Guinness xác nhận đã nhận được hồ sơ mới nhất của Arfield gửi đến, đồng thời nói thêm rằng nhóm quản lý hồ sơ đang trong quá trình đánh giá cả bằng chứng của bên gửi hồ sơ và tiêu chí thử nghiệm của họ. May mắn thay, căn phòng này hiện tại nó được mở cửa cho khách tham quan. Phí vào cửa là $200 một người, tối thiểu là $400. Ngoài ra còn có tùy chọn đặt trước phòng với giá $600 một giờ để tham gia thử thách Arfield và xem bạn có thể trụ được bao lâu. Kể từ tháng 6 năm 2022, kỷ lục cần đánh bại là 2 giờ. Vì vậy, lần tới khi bạn muốn có một khoảng thời gian yên tĩnh, hãy nhớ rằng điều đó cũng có thể khiến bạn phát điên nhé. Hãy follow và subscribe kênh Nhất Thế Giới ủng hộ mình để mình có động lực ra nhiều video hay hơn nhé. Cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.